Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá thế giới âm nhạc trong các bộ phim của Wes Anderson. Wes Anderson là một đạo diễn gây nhiều tranh cãi. Một số khán giả ưa thích phong cách độc đáo của ông, trong khi những người khác lại không đồng cảm được. Nhưng dù vậy, không ai có thể phủ nhận tài năng sử dụng âm nhạc bậc thầy trong phim của Anderson. Âm nhạc trong phim của ông không chỉ đơn thuần là nhạc nền, nó còn là linh hồn của câu chuyện, với sự giao thoa giữa hoài niệm, sự hồn nhiên và nỗi u buồn nội tâm. Tất cả đã góp phần tạo nên một dấu ấn khó nhầm lẫn. Có nhiều yếu tố để tạo nên dấu ấn âm nhạc của Anderson, với yếu tố đầu tiên là sự kết hợp giữa nhạc nền và nhạc phim. Từ Bottle Rocket năm 1996 đến các tác phẩm sau này như Rushmore hay The Life Aquatic with Steve Zissou, Anderson luôn biết cách kết hợp nhạc nền với các bài hát có sẵn một cách tinh tế. Đối với nhạc nền, ông thường sử dụng chúng ở phần hậu cảnh, cẩn thận để không làm lu mờ khoảnh khắc trong phim. Ví dụ như trong Bottle Rocket, phần nhạc của Mark Mothersbaugh đã đặt nền tảng cho phong cách âm nhạc đặc trưng của các tác phẩm sau này của Anderson. Đối với bộ phim The Grand Budapest Hotel, ông lại hợp tác cùng nhà soạn nhạc Alexandre Desplat với sự tham gia của một dàn nhạc dân gian Nga sử dụng đàn balalaika và cimbalom để tạo nên một âm thanh đậm chất Đông Âu. Hay trong The Darjeeling Limited, nơi ông sử dụng các bản nhạc của đạo diễn kiêm nhà soạn nhạc Ấn Độ Satyajit Ray để tôn vinh nền văn hóa nơi câu chuyện diễn ra. Trong khi đối với những bài hát có sẵn, ông lại chọn lựa làm nổi bật chúng lên hàng đầu, khiến chúng chiếm lĩnh khoảnh khắc một cách có chủ đích. Bằng cách này, ông cho phép bài hát trở thành một nhân vật riêng biệt, có cuộc sống và câu chuyện của riêng nó. Ví dụ trong The Life Aquatic with Steve Zissou, Bill Murray vào vai Steve Zissou, một nhà thám hiểm đại dương đang ở giai đoạn cuối sự nghiệp, lên đường săn lùng con cá mập Jaguar đã giết hại người bạn thân của ông. Khoảnh khắc ấn tượng nhất phải kể đến là khi bài hát tuyệt đẹp Starfall của Sigur Rós vang lên trong phân cảnh khi Steve và nhóm của ông cuối cùng cũng chạm mặt con cá mập Jaguar. Một khoảnh khắc vừa kỳ diệu vừa xúc động. Anderson cũng không ngại sử dụng những ca khúc xưa từ những bản rock của British Invasion với The Kings. Đến các giai điệu bossa nova được biến tấu như ca khúc của David Bowie qua giọng của Sir George. Anderson tạo ra cảm giác hoài niệm không nhất thiết để đưa người xem quay về một thời gian hay địa điểm cụ thể, mà để thiết lập tính phổ quát và vượt thời gian, giúp phim của ông thoát khỏi bối cảnh hiện tại. Do đó, người xem thường sẽ khó xác định bộ phim của ông thuộc thời đại nào, và đó chính là điều tuyệt vời với một trải nghiệm vượt thời gian. Yếu tố thứ hai là thời điểm sử dụng âm nhạc. Nếu âm thanh không kết hợp chính xác với hình ảnh thì mọi thứ khác cũng trở nên vô nghĩa.
Anderson đạt được sự ăn khớp hoàn hảo giữa hình ảnh và âm thanh theo 3 cách khác nhau. Một là sử dụng những chuỗi cảnh ghép, montage. Hai là slow motion, chuyển động chậm. Và ba là luôn kết nối một chủ đề trong một câu chuyện của mình với một bài hát cụ thể. Anderson thường sử dụng kỹ thuật chuỗi cảnh ghép montage trong mọi bộ phim của mình, và đó cũng là nơi âm nhạc của ông tỏa sáng rực rỡ nhất. Trong một khoảnh khắc khi lời thoại dần biến mất, nhường chỗ cho một bài hát đầy ấn tượng, kết hợp với loạt cảnh cắt nối liên tục. Ví dụ như trong phim The Darjeeling Limited, ca khúc Play With Fire của The Rolling Stones kết hợp với cảnh đoàn tụ của 3 anh em với mẹ mình ở Ấn Độ là một montage bắt đầu bằng việc lia máy quay đến từng thành viên trong gia đình khi họ thực hiện một nghi lễ trong im lặng để giải quyết mâu thuẫn. Sau đó, cảnh phim chuyển sang cập nhật tình hình của các nhân vật khác trong câu chuyện. Bài hát của The Rolling Stones mang đến một sự huyền bí và u ám, trong khi phần lời ám chỉ thực tế rằng 3 anh em cũng như những nhân vật khác đang bước vào những quyết định và tình huống sẽ thay đổi cuộc đời họ mãi mãi. Tiếp theo mình sẽ nói về chuyển động chậm, slow motion. Hiếm có đạo diễn nào tạo ra những khoảnh khắc chậm đầy cảm xúc và sâu sắc như Wes Anderson. Âm nhạc xuất hiện đúng thời điểm, dẫn dắt nhịp điệu của các nhân vật và đồng thời gợi ý cách chúng ta có thể nhìn nhận và diễn giải khoảnh khắc ấy. Ví dụ như ca khúc Olala của Faith xuất hiện trong cảnh khiêu vũ cuối cùng giữa Max và Rosemary trong bộ phim Rushmore. Đó là một cảnh khiêu vũ đầy ấm áp nơi nhân vật chính có một điệu nhảy ý nghĩa với cô giáo. Anderson sử dụng chuyển động chậm để tập trung vào tương tác giữa các nhân vật và tạo ra một khoảng dừng trong phim, đồng thời kết hợp với ca khúc mang ý nghĩa về sự trưởng thành. Và cuối cùng, Anderson luôn kết nối phần lời hoặc ý nghĩa của một bài hát với cốt lõi của bộ phim hoặc một khoảnh khắc cụ thể. Điều này giúp cho bài hát hoạt động như một lăng kính cho phép khán giả nhìn nhận và diễn giải câu chuyện theo một cách đặc biệt. Ví dụ như ca khúc Queen Beach của David Bowie được sử dụng trong cảnh Steve Zissou bước ra khỏi rạp chiếu phim. Đây là một đoạn kết đầy nghịch lý, sự kết hợp giữa âm nhạc và hình ảnh tạo ra cảm giác chiến thắng cho nhân vật Steve do Bill Murray thủ vai. Tuy nhiên, hành trình của nhân vật này và lời bài hát lại nói về mất mát và nỗi buồn. Chính sự tương phản này giúp làm dịu đi tất cả những âm thanh ồn ào xung quanh và khiến chúng ta thực sự thấu hiểu ý nghĩa của bộ phim. Một đặc điểm trong phim của Wes Anderson là những bảng màu khá chói lọi để lột tả các câu chuyện lạ thường về những nhân vật chính chưa trưởng thành. Những nhân vật này không nhất thiết phải là trẻ em, mà cũng có thể là những người lớn không hoàn hảo với những ích kỷ, những thiếu sót rất con người. Và bằng một cách vô tình hoặc cố ý, những điểm không hoàn thiện đó dẫn đến mâu thuẫn trong phim. Và sau đó là hành trình đưa những nhân vật này thật sự trưởng thành, biết sống vì người mà mình yêu thương. Các nhà làm phim từ trước đến nay hầu như luôn muốn khán giả đắm chìm vào thế giới mà mình tạo ra và tin vào những nhân vật và diễn biến trong phim. Wes Anderson thì khác. Bằng cách làm phim của mình, ông nhắc nhở rằng tất cả chỉ là một vở kịch, một câu chuyện cổ tích trong những trang sách do chính ông tạo ra. Và âm nhạc đã góp phần không nhỏ vào sự nhiệm màu của vở kịch đó. Xem phim của ông, ta thấy mình như đang sống trong một thế giới mới lạ, dị thường, vừa hỗn loạn, vừa chỉnh chu, vừa đời thường mà cũng đầy mơ mộng. Tuy vậy, người xem vẫn luôn cảm nhận được thông điệp cảm xúc đằng sau lớp sương mù ảo ảnh đó. Có lẽ lý do là vì, cũng như những câu chuyện hay ho khác trên đời, cái phi thực tế mà Anderson sáng tạo nên đã chạm tới trái tim ta, sâu sắc và xúc động, vượt trên những sự thật
mà ngày thường ta chẳng hề hay biết. Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.